Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình nhé. Thì suốt khoảng thời gian vừa qua thì công việc của mình khá là bận nên là mình chưa thể có thời gian làm video để up lên kênh cho mọi người tham khảo được. Thì sắp tới thì mình cũng khá là rảnh nên là mình quyết định làm một cái series hướng dẫn mọi người lập trình trên phiên bản Metacam V9.1, lập trình 2D. Thì mình cũng thấy có nhiều bạn thắc mắc hỏi mình và muốn mình hướng dẫn về cái V9.1 này, nhưng mà thực sự là mình không có thời gian để hướng dẫn từng bạn một, nên là mình quyết định là làm một cái series hướng dẫn mọi người lập trình ra một cái chi tiết hoàn chỉnh. Thì mình sẽ tiến hành là lấy cái chi tiết từ công ty trước mình đã từng làm ở một công ty, và chi tiết người ta làm thì nó kiểu dạng như thế này. Đó. Thì mình sẽ, tại sao mình lại chọn chi tiết này, bởi vì là trong cái chi tiết này ấy, nó sẽ gần như là tổng hợp hoàn chỉnh tất cả các phương pháp gia công, từ khoan này đến phay này, contour, rồi là jam, rồi là chamfer, rồi là pocket, có đầy đủ cả. Thì mình sẽ chọn cái chi tiết này để hướng dẫn mọi người thì đi đến phần nào, tức là đi đến cái phương pháp gia công nào thì mình sẽ tiến hành giải thích chi tiết về cái phương pháp gia công đó cho mọi người dễ hiểu và thao tác trực tiếp ở trên cái bản vẽ này. Chứ thực sự là mình cũng thấy có nhiều bạn là hướng dẫn ở trên kênh nhé, hướng dẫn từng lệnh một, giả dụ như là lệnh chamfer như nào này, lệnh contour như nào, pocket như nào, mình cũng thấy là khá là hay. Thế nhưng mà nhiều khi là các bạn mới học ấy, mới vào nghề ấy, hoặc là mới ra trường ấy, muốn tham khảo thêm về cái phần mềm này thì thực sự là nếu mà áp dụng theo như vậy thì có khi là người ta cũng không làm được. Đấy, có nhiều bạn cũng chia sẻ lại với mình là như vậy. Thế nên là hôm nay mình sẽ tiến hành là lấy luôn cái chi tiết này. Đó. Thì cái chi tiết này mình sẽ để link tải ở dưới phần mô tả. Thì ai có nhu cầu tải về để tiến hành gia công hoặc là tiến hành làm bài tập thì mọi người cứ vào phần mô tả để tải về nhé. Rồi, ok, thì để gia công được một cái chi tiết kiểu dạng như thế này, đây là con Zig ở công ty trước mình làm ấy, thì mình xin lỗi là mình che cái tên công ty này nhé, cái khung bản vẽ và cái chi tiết này nó liên quan đến công ty ấy, mình không muốn để lộ ra ngoài. Rồi, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn theo cái form mà ở công ty mình đã làm việc nhé. Đó. Thì mình thấy đa số các công ty khác nó cũng làm như vậy thôi. Thì đầu tiên nhé, bên thiết kế người ta sẽ đưa cho mình một cái bản vẽ kiểu dạng như thế này. Đó. Và mình tiến hành lập trình gia công cái chi tiết này. Thì đầu tiên để gia công được nó thì mình phải có mấy bước mình phải làm như sau. Đầu tiên là mình phải di chuyển cái bản vẽ này về một cái level. Đó, về một cái level để làm gì ạ? Để tất cả các đường nét này nó không bị nan man ở tụ bên thiết kế người ta vẽ chi tiết ấy, thì người ta nó sẽ có thể là ở level 1, level 2, level 3, rất chi là nhiều level. Đó, thì mình sẽ tiến hành là đưa cái bản vẽ này, move cái bản vẽ này về cái level mới để tiến hành, khi mà mình muốn mở cái bản vẽ này lên thì mình chỉ cần tích vào một cái level này thôi. Như này, giả dụ trong trường hợp này mình đã đưa nó về cái level 100 rồi. Đó, thì khi nào mình cần mở lên thì mình chỉ cần tích vào cái level 100 này là ok thôi. Được chưa? Thì cái lệnh move, cái lệnh di chuyển về cái level khác như thế nào thì cái lệnh đó sẽ sử dụng, các bạn sẽ sử dụng cho mình cái lệnh đó là lệnh SV ở đây ạ. Đó, phím tắt là SV đó. Còn lệnh ở trên góc trái màn hình đây, mình kích ở góc trái cho mọi người dễ nhìn nhé. SV này, trên đây, trên level đây. Đó. Đầu tiên là người ta sẽ hỏi mình là mình muốn di chuyển hay là copy. Thì thường thì mình sẽ là di chuyển không thôi, tức là move hẳn nó đi. Đó. Hoặc là nếu mà bạn nào muốn giữ lại cái bản gốc ấy, thì các bạn có thể ấn copy cũng được, không là gì cả. Tiếp theo là mình sẽ bỏ cái dấu tích này đi ạ. Rồi,
Sau đó là mình nhập cái tên level mình muốn chuyển đến. Hiện tại là cái level đang hoạt động của mình là cái level 100, được chưa? Thì mình muốn chuyển đến level là 200 đi. Nhập số level vào đây ạ. Rồi, ấn OK ạ. Tiếp đó là nó bắt là mình chọn cái đối tượng cần di chuyển đến level khác là đối tượng nào. Thì mình sẽ sử dụng phương pháp là Windows nhé. Windows này. Rồi ạ. Kích chuột trái cái xong nó bật kéo. Đó, kéo. Rồi. Khi mà cái khung này nó bao chọn cái chi tiết rồi thì các bạn kích. Đó, kích chọn. Sau khi kích chọn xong các bạn ấn đăng. Đó. Thế là bây giờ cái chi tiết này đã di chuyển sang một cái level mới, đó là level 200. Thì các bạn ấn phím tắt là Alt 2 ở trên bàn phím, hoặc là các bạn ấn vào cái tab level ở bên góc trái đây, bên thanh công cụ bên menu đấy. Đó. Thì ở đây nó đã xuất hiện cái level 200 đấy ạ, số level tên là 200 đây. Cái tên level thì mình thích nhập như nào nhập nhé, mình chỉ cần kích chuột vào đây, kích đúp vào đây và mình nhập. Ví dụ ở đây là gia công mặt 1 đúng không ạ, thì mọi người ghi là mặt 1 ở đây ạ. Đó. Còn ví dụ như 200 là gia công mặt 2 thì mọi người nữa ký hiệu là mặt 2 ở đây để cái người sau ấy, người ta lấy trình của mình chạy thì người ta sẽ nhìn vào đây là mặt 1, dưới này là mặt 2. Rồi như cái chi tiết vừa xong mình chuyển đến level 200 đó, thì cái dấu tích này nhá, cái dấu tích này là cái khi mà mình tích vào 200 đúng không ạ, thì level 200 này người ta sẽ bật. Đó. Thế nhưng mà đang hoạt động, nó đang hoạt động ở cái level 100, bởi vì các bạn nhìn cái viền vàng vàng này này, đó, cái là viền vàng vàng này mới là quyết định cái level nào là cái level đang hoạt động. Đó, mình chỉ cần kích vào số 200 này và cái đường viền vàng này nó sẽ nhảy xuống 200, được chưa? Và nếu mà mình tích cả hai cái dấu đỏ này thì cả hai level đều bật. Đó. Tại vì sao nó, bởi vì nó trùng vào đây ạ, nó trùng vào đây thì nhìn cảm giác nó không thấy cái level khác đâu. Đó. Bây giờ mình tắt cái level 100 đi ạ. Đó. Thì cái level 200 này thì nó đã di chuyển đến đây rồi. Đó, được chưa? Rồi mình xóa cái khung bản vẽ. Rồi, cái khung bản vẽ này mình đã xóa tên như này các thứ rồi. Như này không sao cả. Rồi các bạn tích vào level 200 này. Đó, tắt cái level 100 đi ạ. Tắt dấu tích, đó, dấu tích đỏ. Rồi, sau khi mình di chuyển sang một cái level mới rồi thì mình sẽ tiến hành là di chuyển về gốc tọa độ. Đó. Thì hiện tại nó đang xa gốc tọa độ đúng không ạ? Thì các bạn lập trình như này thì khi mà ra máy nhiều khi nó không chạy được. Các bạn phải di chuyển, đúng không ạ? Phải di chuyển về gốc. Thì thường lấy gốc tọa độ thì người ta sẽ lấy, một là lấy ở tâm, đúng không ạ? Một là lấy ở tâm, hai là lấy ở góc con hàng. Thường thì mình chạy thì mình sẽ lấy ở tâm. Thì trong trường hợp này mình sẽ tiến hành là di chuyển cái gốc tọa độ về tâm của cái con hàng này. Đó. Mình sẽ tạo một cái đường chéo đi, một cái đường chéo. Đấy. Rồi tí nữa mình sẽ tiến hành là lấy di chuyển bằng cách là di chuyển trung điểm của cái đường thẳng này về góc tọa độ. Đó chưa? Thì để vẽ một cái đường chéo đi qua tâm của cái bản vẽ này thì mình sẽ tiến hành sử dụng lệnh, đó là lệnh CL đó, M nhá, multi đi intersect, tức là lấy điểm bắt đầu và điểm kết thúc ấy, là tại giao nhau giữa hai đường thẳng nhá, intersect là giao nhau. Đó. Thì mình sẽ lấy điểm này này, đường thẳng này và đường thẳng này. Đó. Thì hai cái đường thẳng này nó giao nhau thì nó sẽ cắt nhau ở cái điểm này. Đó. Được chưa? Tiếp theo nhá, mình lại ấn chữ Y tiếp ạ. Đó. Mình lại ấn chữ Y tiếp. Rồi. Đó, mình kích vào hai đường thẳng này. Đó. Thì hai đường thẳng này nó sẽ giao nhau ở tại vị trí này. Đó. Bây giờ mình đã vẽ được một cái đường chéo, đi qua tâm của cái con hàng này rồi. Bây giờ
mình sẽ di chuyển cái con hàng này về cái góc tọa độ 54 các bạn, bằng cách là mình sẽ di chuyển bằng lệnh x t với kép này, chọn tất cả nhé, mình sẽ di chuyển tất cả nhé. Dạ. Sau khi ấn D và B và mình sẽ là chọn là trung điểm, mình sẽ chọn trung điểm của cái đường thẳng này là midpoint ạ. Mà lệnh tắt của nó là CTDM nhé. Xin lỗi mọi người, mình làm lại này. X này, X T, chọn đối tượng cần di chuyển này, được chưa? V kép này, được chưa? Đan B ạ. Rồi chọn cái điểm di chuyển là ở trung điểm của đường thẳng nhé, midpoint, được chưa? Mình sẽ kích vào cái điểm trung điểm của cái đường chéo này. Trung điểm của cái đường chéo này chính là tâm điểm của cái bản vẽ này, được chưa? Tiếp theo mình sẽ nhập cái vị trí cần di chuyển đến, đó là góc tọa độ thì mình ấn luôn là origin, hoặc là center là đến một cái địa điểm nào đấy, một cái điểm trung điểm, một cái tâm điểm của cái đường tròn nào đấy, được chưa? Mình sẽ chọn di chuyển về góc tọa độ nhé, origin, ấn mua. Rồi thì sau khi bản vẽ nó đã đi về góc rồi thì nó không còn ở trên màn hình nữa như này nữa, thì mình sẽ sử dụng phím Alt F1 để cho cái bản vẽ nó về chính giữa của khung màn hình nhé. Đó. Để nó trở lại cái màu gốc thì mình sử dụng cái lệnh là SL nhé. Đây, screen này, được chưa? Đây, clear color đây. SL. Đó. Quay trở lại cái màu gốc của mình. Rồi. Mình để cái đường này cũng được, mà mình tiến hành xóa đi cũng được. Để xóa nó thì mình chỉ cần ấn D thôi, delete này, không chỉ vào cái đường này nó tự động xóa đâu. Yeah. Rồi, vậy là hai bước, một là di chuyển về cái tọa độ của cái level mới, hai là di chuyển về góc tọa độ thì đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành là gia công cái chi tiết này thôi. Thì để gia công cái chi tiết này, xin lỗi mọi người nhé, như vừa xong ấy, như vừa rồi ấy, thì mình có hướng dẫn là cách thứ nhất là vẽ một cái đường chéo đi qua tâm điểm tâm điểm của cái hình này. Còn một cách nữa, cũng mục đích chính là cũng tạo một cái điểm ở giữa tâm của con hàng này thôi. Đó. Thì cách đấy mình cũng khá là hay làm. Mình sẽ tiến hành sử dụng cái lệnh là TJB, đúng không ạ? Tức là tạo một cái phôi ảo. Đó, tạo một cái phôi. Nhưng mà mọi người chú ý nhá, cái phôi đấy ấy, cái TJB đấy ấy, khi mà mình quét ấy, thì thường là mình sẽ phải xóa hết những cái đường này đi ạ, xóa hết những cái đường kích thước này đi. Nếu không ấy nhá, khi mà mình ấn sử dụng cái lệnh là TJB này, T này, G này, được chưa? B nhé. Đó. Đây mình quét, nếu mà mình quét như này, được chưa? Mình quét như này. Đấy, thì nó bao gồm tất cả những cái này, thì lúc đấy nhá, cái phôi, cái biên dạng phôi ấy, nó bao cả những cái đường này rồi. Lúc đấy cái tâm điểm của cái con hàng nó không nằm ở giữa nữa. Thành ra là trước khi sử dụng cái lệnh TJB này, mọi người phải xóa hết những cái đường gọi là cái đường không liên quan đi, được chưa? Cái đường không liên quan đi. Đây mình sẽ tiến hành xóa nhá. Bởi vì những cái đường kích thước này ấy, nó có cái bản file cứng, cái người ta đưa mình bản vẽ mà, thì ở trên đó là có hết rồi. Thậm chí là sử dụng mình cho vào trong cái Mastercam V9.1 này thì nó cũng bị lỗi phông thì nhiều khi mình khó nào đọc ấy. Thôi mình cứ xóa đi cho nó đỡ vướng nhé. Mình sử dụng D thôi, D mình xóa, bởi vì cái này nó có ít ấy. Nếu mà nhiều thì mình sẽ sử dụng phương pháp xóa kiểu khác nhé. Được chưa? Đây, giả dụ bây giờ nó có một cái chi tiết như này được ạ, không có những cái đường kích thước các thứ lan man xung quanh rồi, mình sẽ sử dụng cái lệnh đó là TJB, B. Đó. Thì khi mà nó xuất hiện cái bảng lệnh như thế này thì đầu tiên là create tức là tạo đấy, đúng không ạ?
thì line tức là tạo đường, thì nó sẽ tạo cho các bạn là 4 cái đường xung quanh như thế này. Đó, 4 cái đường xung quanh giống như mình vẽ một cái đường phôi ấy, hình chữ nhật ấy. Được. Tiếp theo là point. Nếu mà kích vào điểm point ấy thì nó sẽ những cái chỗ giao nhau giữa hai cái đường thẳng thì nó tạo hai cái đường thẳng như này, thì giữa chỗ giao nhau đấy nó sẽ có một điểm point ở đó. Thì cái này là mình không cần. Đó, cái này thì mình không nhất thiết là phải tạo đâu. Cái center point đấy, cái này mới là cái quan trọng này. Cái center point tức là nó sẽ tạo cho mình một cái điểm point ở giữa cái con hàng này. Đấy, thì khi mà mình chưa đưa vào gốc nhé, là dụ đây là mình di chuyển nó đi chỗ khác nhé, x t nhé, đấy, v kép, đấy, db. Đó, mình di chuyển đến một điểm bất kỳ đi. Yeah. Ok rồi, sl nhé để về màu gốc nhé. Mỗi lần di chuyển đi nó sẽ báo một cái màu khác ấy. Mọi người cứ sử dụng cái lệnh sl thường xuyên nhé. Mình nói ngọng cái chữ là cái chữ là mọi người thông cảm. Bây giờ mình sẽ tạo một cái phôi nhé bao quanh cái chi tiết này. Rồi mình sẽ sử dụng cái lệnh tgb này, tgb nhé, boarding box này. Yeah. Rồi mình sẽ tạo một cái khung, nó có lượng dư là mỗi bên là 3 ly đi, mình hay làm là mỗi bên là 3 ly. Yeah. Rồi mình nhấn ok. Đây nhá, cái center point là nó sẽ tạo cho các bạn một cái điểm ở giữa này. Còn cái lựa chọn tiếp theo đó là cái lựa chọn là on entity. On entity tức là khi bạn tích vào cái on entity này thì tất cả những cái đối tượng có trong cái, nó sẽ tạo cho các bạn một cái khung và bao tất cả những cái đối tượng có trong cái level này. Đó. Thì trong cái trường hợp này mình bỏ đi nhá, mình chỉ để hai cái dấu tích này và nhập hai cái tọa độ x và y này thôi. Z thì mình cũng không cần nhé. Z thì tí nữa quay trở lại cái phần chọn phôi, chiều dày phôi ấy thì mình sẽ chọn ở đấy. Còn cái Z này nếu mà các bạn nhập thì tí nữa thì nó sẽ tạo cho các bạn một cái khung hình hộp ấy, nhìn nó rất là vướng. Đó. Rồi tiếp theo là mình nhấn ok này. Yeah. Và nó Windows tức là chọn cái đối tượng mà muốn bao á. Đây, mình chọn cái đối tượng là đối tượng này. Yeah. Sau khi mình chọn xong, quét xong, mình nhấn đăng. Rồi ở đây mình bắt đầu mình nhập Z, cái chiều Z, tức là bây giờ mình tạo một cái phôi để tí nữa mình chạy mô phỏng ở cái verify, ở nói chung chạy mô phỏng 3D ấy, thì cái phôi này nó sẽ hiện ra ở đấy, chứ còn bình thường là nó không hiện. Rồi mình cái phôi này thì con hàng này nó dày 8 ly thì mình sẽ nhập là phôi 8 thôi, vì con này nó không phải kẹp eto á, mình không có để lượng phôi dư cho nó. Đó, được chưa? Các bạn ở ok. Đó thì bây giờ nó đã tạo cho các bạn một cái khung dây, một cái phôi, gọi là phôi ảo đi. Đó, phôi ảo đó, đây ạ. Thì nhìn như này nó rất chi là dối đúng không? Đó, nhìn như này rất chi là dối. Thì các bạn lại vào lại cái tg nhé, tg tức là tạo phôi á, tg. Rồi sau khi vào tg rồi các bạn tắt cho mình hai cái lựa chọn này đi, Deep Stock và Fit Clean to Stock này. Đó, bạn ấn ok, nó sẽ mất đi cái phôi đường nét đứt đó, nó chỉ để lại cho các bạn là cái đường đây, nó chỉ để lại cho các bạn cái khung dây như này thôi. Thì đây giống như kiểu là một cái phôi phôi thực tế đi, đấy, phôi thực tế. Và đây là con hàng sau khi gia công xong thì biên dạng như thế này. Rồi cái mục đích chính của mình nhá là để tạo ra cái điểm tâm này này. Đó, cái điểm tâm này bây giờ sẽ ở chính giữa cái con hàng này, thì mình sẽ tiến hành là di chuyển cái con hàng này về gốc tọa độ. Đấy, thông qua cái điểm tâm này. Yeah. Mình sẽ sử dụng cái lệnh đó là như lúc nãy mình sử dụng, đó là lệnh xt đúng không ạ, xform này. Đó, translate này. Rồi mình quét cái đối tượng cần di chuyển này, mình quét tất cái đối tượng này đi. Rồi sau khi mình quét xong mình nhấn done, B. Đó, bây giờ nhá, bây giờ mình sẽ không chọn midpoint là cái gì cả, mình chỉ thẳng vào cái điểm point này. Đấy, chỉ thẳng kích vào cái điểm point này. Đó. Đó, sau rồi là mình sẽ chỉ vào cái origin. Đấy, ấn O trên bàn phím hoặc là các bạn ấn origin ở trên góc trái màn hình này. Yeah. Rồi bây giờ nó hỏi mình là muốn di chuyển hay copy hay là muốn join đấy, join tức là muốn tạo thêm á, không phải tạo thêm mà muốn
nó gộp lại ấy, muốn gộp lại. Rồi mình trong trường hợp này mình sẽ di chuyển nhá, di chuyển dưới này cái U construction achieve, mình học tiếng Anh hơi kém nhưng mà đây achievable boot, cái này nó sẽ là số lượng mình muốn di chuyển là bao nhiêu. Giả dụ như là mình muốn di chuyển về đấy là 2 đối tượng thì nó sẽ di chuyển 2 đối tượng. Trong trường hợp này mình để là 1 đối tượng thôi, một bản vẽ thôi. Ok, đó. Bây giờ mình sẽ ấn Alt F1 ở trên bàn phím nhé. Alt F1, dạ. Nó đã hiện về giữ khung. Cái lệnh Alt F1 là hiện về khung ở trên màn hình này. Rồi, hình SL để về một góc nhé, SL trên bàn phím này. Dạ. Mình có tổng hợp lại một số cái phím tắt ở trong cái V9.1 này, thì mình có tổng hợp qua là file Excel, thì chút nữa mình cũng để cái phần cái file Excel đó ở dưới cái phần mô tả để mọi người có gì là nếu mọi người cần thì mọi người có thể tải về tham khảo nhé. Xin lỗi mọi người, lúc nãy là cái chi tiết của mình nó dày 10 cơ, nhưng mà mình lại tạo cái phôi là phôi 8, không sao cả, thì tí nữa mình chỉ tiến hành chỉnh lại thôi. Đây, mình sẽ quay trở lại phần tạo phôi, đó là toolpath, rồi load setup, được chưa? Mình nhập vào đây là 10 là được. Rồi mình nhấn ok, được chưa? Được rồi, đó là cái cách mà mình muốn di chuyển nó về góc tọa độ, hoặc là muốn di chuyển sang một cái level mới thì mình có thể quản lý dễ hơn. Đó. Sau khi là các thao tác đó đã tiến hành xong thì mình sẽ tiến hành sử dụng cái lệnh đó là xóa đường trùng. Đúng không? Mình đang hướng dẫn các bạn theo một cái quy trình làm việc mà mình đã từng làm nhé. Mình đã từng làm và mình đã từng đào tạo các bạn người mới khi mà mới vào công ty ấy. Mình đã từng đào tạo như vậy, thì bây giờ mình sẽ tiến hành là hướng dẫn các bạn cũng là y như vậy. Thì có gì mọi người cứ tham khảo và để lại bình luận góp ý nhé. Mình sẽ tiến hành xóa đường trùng. Thì cái xóa đường trùng này, cái lệnh của nó như nào đó, mình sẽ vào cái lệnh delete này, chưa ạ? DD đó, DD này đó. Rồi mình sẽ tiến hành là DDE, được chưa? Các bạn sử dụng phím tắt là DDE. Còn ở bên thanh công cụ bên trái này thì các bạn sử dụng là delete, xong là duplicate, rồi là end delete đó. Rồi các bạn ấn select all khi mà xuất hiện cái bảng này đó. Rồi các bạn ấn ok, thì khi đấy ấy, khi nào nó có cái đường trùng ấy, thì nó sẽ xóa nhau đi, những cái đường trùng nó xóa nhau nhé. Đây, nó có thông báo cho các bạn ở dưới này luôn, ở góc trái dưới màn hình này, góc bên dưới, ở góc bên trái bên dưới màn hình nhé. Đây có 12 cái đường trùng, có 12 cái đường trùng nó đã xóa đi rồi đó. Tại vì sao phải xóa cái đường trùng này? Khi mà không xóa cái đường trùng này đi ấy, thì khi gia công các bạn chọn đường hay rất dễ bị nhảy cái đường ấy, rất chi là khó chọn, đúng không ạ? Khá là khó chọn, thì mình phải tiến hành xóa đường trùng trước đi đó. Tiếp theo là mình sẽ phải đưa tất cả những cái đối tượng này về một cái độ cao nhất định. Đây các bạn chú ý nhé, khi mà người ta vẽ, khi bên thiết kế vẽ, hoặc là tất cả công ty vendor người ta vẽ, nhiều khi là những cái đường này nó không ở vị trí ở trên mặt top này đâu. Đấy, mình có thể là di chuyển, ví dụ đây nhé, đây đây, giả dụ như có một cái đường nó sâu xuống cái vị trí là âm 10 so với cái mặt top. Rồi thì như thế này nó cũng ảnh hưởng rất nhiều đến cái quá trình mình chọn đường nhé. Nếu khi mình chọn đường, mình chọn vào những cái đường mà nó không làm cùng trên một cái bề mặt phẳng không á, Z0 á, đây Z0 này, thì chọn đường nó rất hay bị lỗi đó. Có nhiều bạn chọn mãi không được, không biết làm nào đó. Thì mình sẽ tiến hành là đưa tất cả những cái cao độ, tức là tất cả những cái chi tiết trong cái bản vẽ này về một cái cao độ giống nhau, về cao độ nhất định. Ví dụ là đưa về cao độ Z bằng 0, đúng không ạ? Mình thì hay làm ở cái cao độ Z bằng 0. Rồi cái lệnh đấy thì mình sẽ sử dụng là một phím tắt là XQ nhá.
được chưa, cũng là x form đó. X này, q này đó, x q đây x q square này, được chưa, a này, e này, được chưa. Rồi các bạn ấn D này, sau khi để nó bôi chọn tất cả rồi các bạn ấn D nhá. Rồi mình nhập cao độ depth bằng 0, ví dụ như các bạn nhập vào 10 thì nó sẽ đưa tất cả những cái chi tiết, những cái đường 2D này về cái vị trí độ cao là z bằng 10, nhưng ở đây mình sẽ đưa về tất cả vị trí về 0 nhé, z0 nhé. Rồi bạn ấn OK đó. Sau khi các bạn sử dụng lệnh xong, các bạn ấn ESC để thoát lệnh nhé. Rồi và các bạn vẫn cứ ấn cái lệnh SL để đưa về màu gốc nhé. Đó. Rồi thì tất cả những cái thao tác vừa rồi là nó sẽ mình giới thiệu thì nó sẽ lâu như vậy thôi, nhưng mà khi mà các bạn làm ấy thì nó chỉ một vài cái kích ở trên bàn phím thôi là nó sẽ xong, nó rất nhanh thôi, nhưng các bạn làm quen rồi nó rất chi là nhanh thôi. Đó thì buổi hôm nay mình sẽ tiến hành là giới thiệu cho các bạn về những cái công đoạn chuẩn bị để trước khi bước vào lập trình được mượt hơn, quá trình lập trình mình được dễ dàng hơn ấy. Đó, và cái quy trình gia công một cái chi tiết kiểu dạng như thế này. Đây là Zic nhé, đây là Zic, công ty mình ngày xưa nó làm cam, sản xuất camera điện thoại của Samsung ấy. Đó. Thì cái Zic này mình thấy nhá, không nguyên cái Zic này đâu, mà cũng tất cả những cái Zic khác ấy, thì cái bước làm nó mình thấy đa số nó sẽ như vậy. Đó. Mình cũng chưa làm nhiều công ty đâu, nhưng mà các bạn nào ở công ty khác mà có phương pháp nào làm khác thì các bạn cứ góp ý ở dưới phần bình luận nhé. Rồi buổi hôm nay thì mình sẽ tiến hành là giới thiệu cho các bạn qua như vậy thôi, thì buổi sau thì mình sẽ tiến hành là giới thiệu chi tiết vào các phương pháp gia công để gia công được cái chi tiết như thế này. Đó. Xin chào tất cả các bạn nhé, hẹn gặp các bạn vào buổi tiếp theo nhé.